Bạn có bao giờ thắc mắc rằng tại sao lại có một lỗ nhỏ trên cửa kính máy bay hay không? Đây được gọi là lỗ thở. Khi máy bay bay lên cao, áp suất bên trong khoang sẽ lớn hơn áp suất bên ngoài và áp suất từ vùng áp suất cao sẽ di chuyển về vùng áp suất thấp. Cửa sổ máy bay gồm 3 lớp và các khoảng hở giữa các lớp. Lỗ thở nằm ở lớp kính giữa, giúp cân bằng áp suất giữa khoang hành khách và khoảng hở không khí. Do đó, lớp kính ngoài sẽ chịu áp lực nhiều nhất và tấm kính trong cùng có tác dụng bảo vệ hai tấm kính ngoài nếu có bất kỳ tác động của hành khách từ bên trong. Đồng thời, lỗ thở cũng giúp thoát hơi ẩm, ngăn chặn tình trạng đóng băng trên cửa sổ.